So now you see my presentation, right? Yes. Okay, wonderful. So my name is Justin Beardsley, and I'm an infectious disease physician based in Sydney, but I've been working and researching in Vietnam for the last decade. Tôi là Justin Beardsley, tôi đã thực hiện cái nghiên cứu khoảng cách đây khoảng 10 năm tại Việt Nam. The picture that you see on the screen was taken by a friend and colleague of mine. This is a rice farming scene, of course, and this is one of the areas that first got me interested in the problem of aspergillus. Cái hình ở trên đây thì là hình của một cánh đồng lúa tại Việt Nam. Thì đây là một trong những cái hình ảnh mà được chụp bởi đồng nghiệp của chúng tôi và là nguồn cảm hứng khiến cho tôi nghĩ đến việc nghiên cứu về aspergillus tại Việt Nam. The reason is because these environments are full of aspergillus. That's where aspergillus naturally lives. And farmers use similar drugs to what we use in human health, and that creates certain risks for the farmers themselves. And that's really the topic of today's discussion. Aspergillus thì có rất là nhiều ngoài môi trường. Tuy nhiên rằng cái việc dùng các thuốc trong nông nghiệp thì có thể làm tăng cái tỷ lệ kháng azon khi Aspergillus tiếp xúc với những cái loại thuốc đấy. So Doctors Ngott, Newman, and Professor Denning have given us some introduction to the clinical aspects of Aspergillus infection. And on this slide, we can see how Aspergillus looks when it grows in the laboratory. Cái slide này thì có thể thấy được là cái Aspergillus trên về mặt hình ảnh thì nó như thế nào. Hiện tại bây giờ đang có 6 loại nấm. So it comes in lots of colors. It's very pretty, and it's conveniently color coordinated so we can easily recognize. Aspergillus fumigatus is bluey green. It's the one at the top left, and it's the one we'll focus on today. Mỗi một loại nấm thì lại có một màu sắc khác nhau. Trong đó thì đề cập được nhiều đến nhất là nấm Aspergillus fumigatus. So I won't spend too long talking about this. Just to reiterate that Aspergillus causes a really wide range of different types of disease. Nấm Aspergillus thì gây ra rất là nhiều bệnh. Sometimes the disease like invasive aspergillosis is very serious and very rapidly can cause deaths. Một số loại nấm Aspergillus thì có thể gây ra tình trạng bệnh rất là nặng. Chronic pulmonary aspergillosis is a more slowly destructive disease. So that's killing people in the way that Professor Denning described over 1 to 5 years. Nấm phổi mãn tính CPA thì là cái nấm phổi nó tiến triển một cách âm thầm và nó có thể làm cho bệnh nhân ngày càng tiến triển xấu hơn. The nodules or aspergillomas and the allergic forms of aspergillosis often are very chronic and cause long-term ill health rather than rapidly causing death. Nấm phổi mãn tính thì nó gây ra bệnh trong một cái thời gian rất là dài. And the different type of disease you might get from aspergillus is related to features of the patient. So things like immunocompromise or lung damage, structural problems with the lungs are what would predispose you to the more serious types of infection. Nấm thì có thể gây ra những cái bệnh trên những cái bệnh phổi có bệnh phổi về mặt cấu trúc, như ví dụ như bệnh phổi tăng nghẽn mãn tính hoặc là bệnh CF. Okay, so David described the problem on a global scale, and on this slide I'm presenting some data from Vietnam about the number of cases we see of aspergillosis. Trên slide này thì chia sẻ về những cái ca mà chúng tôi đã nghiên cứu về số ca mắc nấm ở Việt Nam. So we estimated the number of cases of invasive aspergillosis, chronic pulmonary aspergillosis, ABPA and SAFS in 2014 and then again in 2019. Chúng tôi thì thực hiện nghiên cứu ở trên có 4 loại bệnh về nấm là nấm Aspergillus xâm lấn, nấm phổi mãn tính, nấm phế quản phổi dị ứng, hen nặng kèm tăng mẫn cảm với nấm ở năm 2012 và năm 2019. You can see here they're very large numbers, so they're a big problem in Vietnam.
and the numbers are increasing. Các bạn có thể thấy là những con số rất là lớn và vấn đề ở đây là nó đang tăng qua hàng năm. If we look just at invasive aspergillosis, in the most recent estimate, we see over 20,000 cases, and that is a disease with very high mortality. Các bạn có thể nhìn về cái hen nặng kèm tăng mẫn hen phế quản phổi dị ứng thì năm 2012 là có 23.000 ca, nhưng đến năm 2019 là có 74.000 ca. Nó đang có xu hướng tăng. And for chronic pulmonary aspergillosis, over 100,000 cases. Okay, so partly in relation to those high numbers of infections, Aspergillus was ranked amongst the critical priority pathogens by the WHO in a project that I and many others on this meeting were involved with. Trên đây là 4 cái loại nấm mà hiện tại Tổ chức Y tế Thế giới đang rất là lưu tâm vì nó đang là vấn đề mới nổi lên gần đây. Trong đó thì có nấm Aspergillus fumigatus. Okay, so that is my first point, that Aspergillus is an important pathogen and it's important specifically in Vietnam. Nấm Aspergillus thì có rất là nhiều ở Việt Nam. So because we recognized it was important, we did a case study to start investigating the problem of Aspergillus, and we focused our case study in Cà Mau, a southern province of Vietnam. Chúng tôi có thực hiện một cái nghiên cứu ở Cà Mau về cái tỷ lệ kháng azon ở Việt Nam. So we drove all over the province on motorbikes with an air sampling machine. We collected air, soil, and water at 150 locations around Cà Mau. Chúng tôi thực hiện nghiên cứu tại rất là nhiều địa điểm trên môi trường nước, là môi trường nông trại, những cái công viên, đồng ruộng và cả thành thị. We collected isolates from areas that had a lot of aquaculture, areas where there was fruit farming, areas where there was rice farming, urban areas, and national parks. Chúng tôi thu thập các mẫu nấm ở các môi trường nuôi trồng thủy sản này, ở các trang trại trồng hoa quả này, ở trên các đồng lúa và cả trong khu vực thành phố. So we knew from other studies that we would find lots of Aspergillus, but we thought Aspergillus fumigatus, but we thought that it would be not very frequently resistant to azoles. Chúng tôi nghĩ rằng thì nó không có quá nhiều ở trong môi trường. However, when we did our initial investigation just with screening plates, we were quite surprised to discover that the screening plates that had antifungals in them had a similar number of Aspergillus fumigatus colonies as the normal plate. So we knew there was going to be a problem with resistance. Ở bước đầu thì chúng tôi đã thực hiện screen các mẫu môi trường này ở trên các môi trường có chứa thuốc kháng nấm, và điều ngạc nhiên đấy là ở trên những cái đĩa screen này thì cũng cho thấy được là cái tỷ lệ kháng nấm rất là đáng quan ngại ở trong môi trường. And when we finished our analyses, we were correct. There were very high rates of azole resistance in Cà Mau. Chúng tôi thu thập được số liệu là cái tỷ lệ kháng nấm rất cao ở cái nghiên cứu ở Cà Mau. So on this chart, we have resistance in red, and the percentages are on the y-axis. And we can see overall the lowest rates of resistance were around 30%, and it was as high as 80% in some locations. Chúng ta có thể thấy là tỷ lệ thấp nhất là khoảng tầm hơn 20% và tỷ lệ kháng cao nhất là có thể lên đến khoảng 80%. This is the results for all Aspergillus fumigatus complex isolates. So that's anything that looks bluey green. When we went on to look at Aspergillus fumigatus senso stricto, so that's ones that are confirmed molecularly as being a very specific type of Aspergillus, we saw the rates of resistance were even higher and up to 90%.
Chúng tôi nhận thấy được rằng đối với cả các cái chủng nấm Aspergillus fumigatus thuộc sensu stricto thì tỷ lệ kháng là trên 90% và So the two other things to notice were that the rates of resistance were actually highest in urban areas, and most of the isolates, 2/3 of them, had a specific reason for being resistant, and that was a mutation called TR34L98H. Các bạn có thể thấy là tỷ lệ kháng nấm ở thành thị là rất cao, đặc biệt là đối posaconazole thì có thể tỷ lệ kháng lên đến 100%. Okay, so there is lots of resistance in the environment, and why is resistance a problem? So that's the next point that we're going to speak about for a couple of slides. Kháng azon là gì và hiện tại sao đó lại là vấn đề? Okay, we won't spend long on this slide, just to say that there are three main classes of drugs we have available to use against Aspergillus. Those are azoles, echinocandins, and amphotericin B. Slide này thì cho thấy là có 3 loại thuốc hiện tại đang được dùng để điều trị nấm Aspergillus là azole, echinocandin và amphotericin B. So azoles act by inhibiting an enzyme that's essential for the production of ergosterol, which is an important part of the cell membrane. Azole thì có tác động là sẽ gắn vào trên cái enzyme CYP51A để ngăn cản ức chế sự hình thành của màng tế bào. That's denoted here by CYP51A, and it can become resistant by changing its shape or by increasing the amount of enzyme available. Bởi vì là bị kháng azole cho nên là nấm nó sẽ sinh ra một cái enzyme và làm biến đổi cái màng của cái CYP51A dẫn đến là cái azole không thể gắn được vào cái CYP51A. And in the case of this particular resistance mechanism that I told was present in 2/3 of isolate, it's a little bit of both. So we see a structural polymorphism, which is related to the L98H bit, and that changes the shape of the protein so that the drug can no longer bind properly. Về cơ chế kháng azole thì về mặt thay đổi cấu trúc là có sự thay đổi cấu trúc của enzyme dẫn đến sự thay đổi cái túi tiếp cận kỹ nước với azole. Ví dụ như cái enzyme LH98H thì thu nhỏ thể tích của túi để azole không thể vào được. And the TR34 bit is a mutation in the promoter sequence that leads to the cell producing lots of enzyme. So there is a lot of the enzyme, it's a slightly different shape, and the drug becomes ineffective. Một số cái sự biểu hiện quá mức, ví dụ như là gen TR34, TR46 thì có sự lặp lại ở cái vùng khởi động dẫn đến là có cái sự sản xuất ra quá nhiều cái mức enzyme. So then the question is, does that mutation matter? Does it mean that patients have worse outcomes? And the answer, unfortunately, is yes. Cái vấn đề là tại sao cái việc tăng sự đề kháng nó lại quan trọng. So on this slide, we show how the outcomes are worse when a patient is infected with an azole-resistant strain of Aspergillus fumigatus. Slide này thì là về các nghiên cứu về cái hai nhóm là nhóm mà còn nhạy với azole và nhóm không còn nhạy, cái nhóm mà bị kháng azole. So these are Kaplan-Meier charts of survival, and the first one is in chronic pulmonary aspergillosis, and the second one is in invasive aspergillosis. Ảnh đầu tiên là về nấm mãn tính, còn ảnh thứ hai là về nấm xâm lấn. The numbers compared in the first study were quite small, only 20 in each arm, so the difference isn't statistically significant, but just to look, we can see it's quite a large difference, almost double the mortality. Cỡ mẫu thì còn bé, tuy nhiên rằng là cái tỷ lệ tử vong thì lại tăng gấp đôi, đúng không? Trên cái nhóm mà không còn trên cái nhóm mà kháng azole. And surely we can see in invasive aspergillosis a similar pattern, and this time higher numbers and a statistically significantly worse outcome for people with the resistant infection. Đối với nấm xâm lấn thì cũng mang một cái biểu hình tương tự, và cái tỷ lệ tử vong ở những cái nhóm mà cái nhóm kháng azole thì sẽ cao hơn, có ý nghĩa thống kê so với cái nhóm mà còn nhạy với azole.
So then our next question should be, what is causing this azole resistance and what can we do about it? Câu hỏi tiếp theo là tại sao lại có cái sự đề kháng azole như vậy? So the principal driver, I think most people now agree, of azole resistance Aspergillus fumigatus is the use of azoles in agriculture. Cái vấn đề kháng azole là có thể là do hiện tại dùng các thuốc kháng nấm ở trong nông nghiệp. So this chart compares the types of antifungal drugs used in plants and the types of antifungal drugs used in animals and humans. And at the top of both is azoles. Ở trên hình này thì có thể cho chúng ta thấy được là các cái loại thuốc kháng nấm được sử dụng ở trên cây trồng cũng như là trên vật nuôi, và chúng ta đều thấy là trong cả hai hình ở phía hai bên thì azole đều là đứng đầu bảng. So I've made a little picture to illustrate the problem. On the red side of the picture is a person who is living and working in an azole contaminated environment, such as a rice farmer. Trên hình này thì là những cái hình bên có màu thì là những cái là con người tiếp xúc với môi trường mà có dụng azole. And this individual is more likely to inhale spores that are already resistant to azoles, and their infection will therefore be an azole-resistant infection with all the risks associated with that. Mà con người thì có thể hít phải những cái bào tử kháng azole từ ngoài môi trường vào. I think this problem has been particularly bad in Aspergillus because Aspergillus is very good at adapting. Aspergillus thì nó lại có rất nhiều cái chu kỳ mà có thể gây ra cái sự kháng được của cái azole, bởi vì cái chu kỳ nhân lên của nó rất là nhiều. It has these three overlapping life cycles. It has an asexual, a sexual, and a parasexual cycle. Có 3 chu kỳ là đơn tính này, lưỡng tính này và giao hợp khi để mà nhân lên của cái nấm Aspergillus. And each life cycle presents opportunities for the Aspergillus to adapt, evolve, and if it's exposed to azoles, to become resistant to azoles in that environment. Mỗi một cái chu kỳ thì có thể sinh ra một cái loại nấm kháng azole khác nhau. So, are there a lot of azoles in the environment? In Vietnam, the answer to that question is yes. Vietnam is a very heavy user of azoles. I'm just comparing on this slide between Vietnam and the UK. Việt Nam thì là một đất nước mà có tỷ lệ sử dụng azole rất là cao. So Vietnam has 10 million hectares of agricultural land compared to almost twice as much, 18 million hectares of agricultural land in the UK. Ở Việt Nam thì có khoảng 10 triệu hecta đất là dùng trong nông nghiệp, còn ở Anh thì khoảng 18,1 triệu, tương đương với 71%. Ở Việt Nam là khoảng 35% đất là nông nghiệp. However, almost 3 times or more than 3 times the amount of azoles are used in Vietnam as they are in the UK. Tuy nhiên rằng là diện tích nông nghiệp của Việt Nam thì sử dụng thấp hơn, nhưng mà cái lượng azole dùng ở Việt Nam thì lại cao gấp gần 3 lần so với cả nước Anh. Okay. So, from the discussion so far, we know that Aspergillus is a problem. We know that in some parts of Vietnam, at least, there are high rates of resistance, and we know what's causing that resistance. Chúng ta biết rằng là Aspergillus để có khả năng kháng azole này, có một số vùng ở Việt Nam thì có tỷ lệ kháng azole rất là cao. So the last part of the jigsaw puzzle and the main point of this talk is to know whether those resistant environmental strains cause infections in humans or not. Và cái slide này thì sẽ nói về cái việc là nấm Aspergillus kháng azole thì liệu có gây bệnh lên người không? Lây truyền sang người được không? So a lot of the research on this topic has been done in the UK. So we will look at a couple of UK studies and then we'll consider how relevant they are to Vietnam. Có rất là nhiều nghiên cứu ở Anh đã được thực hiện và chúng ta sẽ so sánh những nghiên cứu ở Anh với nghiên cứu ở Việt Nam.
So first, a study in the southern part of UK, in southern England, an environmental sampling, very similar to what we did in Carmau, which showed these rates of resistance ranging between 0 and around 14%. Một cái nghiên cứu ở Anh của Sewell và Giang thì rất giống cái nghiên cứu của chúng tôi thực hiện ở Cà Mau. Similar to us, they found higher rates of resistance in urban areas, which is quite interesting. Cho thấy rằng là cái sự kháng thuốc, kháng azon ở các mẫu lấy ở thành thị thì có xu hướng cao hơn so với ở nông thôn. In this subsequent similar study, they did sampling across the whole UK, and they collected many thousands of isolates using a citizen science approach where people posted samples to one central laboratory. Trên đây là một cái nghiên cứu ở Anh là thu thập số liệu 4 mùa để đánh giá được cái tỷ lệ kháng thuốc của azon qua từng thời kỳ ạ, từng mùa một. And here they found rates of resistance between 3 and 9%. Và cái tỷ lệ khoảng tầm từ 3 đến 9. 3 đến 9%. In the process of doing these studies, they collected a big selection of isolates which were then useful to go on and do some molecular genetic studies. Trong nghiên cứu đó thì họ đã thu thập một lượng lớn nhiều loại mẫu môi trường khác nhau để thực hiện những cái nghiên cứu về giải trình tự gen cho những chủng Aspergillus thu được. So in my last few slides, we'll look at the results of those genetic analyses. Và những slide tiếp theo của tôi thì sẽ giải đáp được cái câu hỏi về mặt trình tự gen của những cái chủng này. So they looked at all of those isolates I just spoke about and compared them to a collection of global isolates that was spread all over the world, but also over time. So they had isolates from as long ago as 1921. Các ở rốt và các cộng sự thì đã phân lập về gen từ năm 1921 nhưng mà không có sự đề kháng đáng kể nào cho đến năm 1998. They found there was basically no resistance before 1998, so this is a new phenomenon. Kết quả cho thấy là trước năm 1998 thì số lượng những cái chủng kháng thuốc rất là ít, cho nên những cái hiện tượng kháng thuốc này là đã chỉ xảy ra mới gần đây. They also found that the genetic diversity they observed in the UK kind of mirrored the global pattern, meaning that what we see just in the UK probably applies to the rest of the world. Và cũng có thể thấy rằng những gì mà chúng ta thấy ở nghiên cứu ở Anh thì có thể được coi như là tiêu biểu cho toàn cầu, tức là những cái quốc gia khác thì cũng có thể có tình trạng như ở Vương quốc Anh. And they were able to see that this resistance mechanism and TR34L98H was spread globally and appears to be a very fit mutation, meaning it doesn't make the organism any weaker. Các cái nghiên cứu này thì nó cũng phù hợp với các đột biến gen của gen TR34 và L98H ở trên toàn cầu. In terms of the overall genetic structure, they found there were two major clades, clade A and clade B. Một cái nghiên cứu của Roth thì họ đã nghiên cứu cái sự đột biến gen ở trên có hai nhánh là nhánh A và nhánh B. Clade A is at the bottom, and that contained the majority of the resistant isolates of Aspergillus. Ở cái nhóm A thì nó chứa gần như là hầu hết những cái gen kháng thuốc của azon. And the other important thing on this slide is the circles in blue and red. And blue is clinical and red is environmental isolates. Một điểm đặc biệt ở slide này là chúng ta có thể nhìn thấy hai cái vòng tròn, là một vòng xanh là lâm sàng, còn vòng đỏ là environment, là môi trường. There's almost perfect overlap, which tells us that the isolates that are in the environment are the same as the isolates in the humans. Có nghĩa là có sự chồng chéo gần như là rất là giống nhau giữa các chủng của môi trường ở phân lập ở ngoài môi trường và trong lâm sàng. So this was a very important finding, and they did lots of different statistical tests to be sure that was true. Đó là một điểm rất đáng lưu ý. We don't need to go into too much detail,
but they also identified cases where there were pairs or groups of clinical environmental isolates that were genetically very highly related. Chúng ta sẽ thực hiện những cái nghiên cứu trên những cái cặp nuclei hoặc là trên những cái gen để tìm ra được cái tiếp cận được cái nấm kháng azon. So this resistance mechanism TR34L90H, as I mentioned, is pretty well understood and it's known to be globally dispersed. Cái nghiên cứu về gen TR34 và LH98 là một cái nghiên cứu mà đã được thực hiện trên toàn cầu và nghiên cứu rất là kỹ lưỡng. Và however, what's interesting is the dispersal is non-random, which tells us that something is driving the spread of this resistance, and we are very confident that that thing is the use of azoles in agriculture. Cái sự phân tán này thì không ngẫu nhiên và có cái điều gì đó thì đang thúc đẩy nó phân tán rất là nhiều. Và tôi nghĩ rằng nó có thể là do những gì mình đã dùng trong nông nghiệp. And it's worth remembering that Aspergillus produces a lot of spores. It's very good at producing spores, and they're carried on air currents and rapidly transmitted all the way around the world. Và một điểm đáng lưu ý là Aspergillus thì nó có sinh ra rất là nhiều bào tử và nó có thể lan truyền qua không khí. Okay, so I'll just summarize some of the things that we've been speaking about. Và tôi xin được tổng kết một số ý về nấm Aspergillus. The first point is that Aspergillus is a WHO critical priority pathogen, and it's a major cause of disease and death in Vietnam. Nấm Aspergillus là một cái căn nguyên gọi là nấm ưu tiên hay gặp ở Việt Nam và có thể gây ra những gây ra tỷ lệ tử vong, gây ra nhiều bệnh tật ở Việt Nam. We know that drug resistance is emerging over the last 25 years and that it's spreading around the world. And we know that in at least one province of Vietnam and maybe others, it's very prevalent. Cái tỷ lệ nấm kháng thuốc thì đang có xu hướng gia tăng gần đây và có tỷ lệ cao ở Việt Nam. We know that resistance is being driven by environmental contamination with azoles, and we can easily find azoles in many different environments around Vietnam. Cái nấm kháng thuốc thì có thể gây ra bởi cái sự bội nhiễm trong môi trường với azon và rất hay gặp ở trong Việt Nam. Thanks to the work of Joe Rhodes and colleagues in the UK, we're now confident that resistance is easily transmitted from the environment to people. So we would expect the resistance rates in the environment to be reflected in our patients. Từ cái nghiên cứu anh thì ta có thể thấy rằng cái kháng thuốc, nấm kháng thuốc thì có thể truyền từ môi trường vào người. And for all of those involved in patient care, what that really makes us afraid of is this problem that I identified, where patients who are infected with resistant isolates have much worse outcomes and are more likely to die from their infection. Có một điều khó là không biết là bệnh nhân là bị nhiễm nấm kháng thuốc từ ở đâu, và cái việc nấm kháng thuốc ấy thì làm tăng cái outcome sẽ làm outcome xấu khi bệnh nhân bị mắc nấm. So I think a really big priority for Vietnam, and I know this is something that National Lung Hospital is very interested in and is supportive of, is to understand more about how widespread the problem of resistance is in the environment and how many patients are being infected by drug-resistant infections. Và bên cạnh đấy thì chúng tôi cũng nghĩ rằng Bệnh viện Phổi Trung ương cũng rất là quan tâm đến vấn đề là tỷ lệ kháng thuốc azole của nấm Aspergillus tại Việt Nam là như thế nào, do nguyên nhân tại sao và những cái hậu quả mà nó để lại. And for that, we have two projects in progress at the moment. One is a citizen science project similar to the UK one, where we hope to understand environmental resistance in a different environment. And the other project is a clinical cohort of chronic pulmonary aspergillosis in Hanoi. Hopefully next year we'll have results to share with you.
Và hiện tại thì nhóm nghiên cứu của chúng tôi tại Việt Nam đang có 2 dự án thực hiện để nghiên cứu về vấn đề này. Đầu tiên đấy là một dự án về khoa học cộng đồng mà chúng tôi đang thực hiện tại Hà Nội để tìm hiểu xem cái tỷ lệ kháng thuốc của Aspergillus trong môi trường xung quanh Hà Nội là như thế nào. Và bên cạnh đấy thì chúng tôi cũng có một cái dự án khác liên quan đến nghiên cứu về các cái bệnh nhân mà mắc bệnh nấm phổi mãn tính tại Bệnh viện Phổi Trung ương và cũng như là trong khu vực Hà Nội. Chúng tôi mong rằng là trong năm sau thì chúng tôi sẽ có những cái kết quả khả quan để có thể báo cáo ở hội nghị tiếp theo. So thank you very much for your attention. I hope that answers the question we set out to answer, and I look forward to further discussions going forwards. Thank you.